Vô thường thâm sâu di diệu pháp, dù cho vạn kiếp cũng khó gặp. Nay con thấy nghe được thọ trì, nguyện hiểu nghĩa thật của Như Lai. Nam mô thập phương thường trú tam bảo. Tôi nghe như vậy. Một thời Phật tại nước Xá Vệ, trong vườn cấp cô độc với cây của Thái tử Kỳ Đà. Lúc ấy Thế Tôn cùng chư tỳ khưu trụ trong rừng trúc. Chư tỳ khưu này vào buổi sáng sớm đắp y trì bát vào thành khất thực, trở về chỗ trụ, ăn xong xúc rửa, mỗi vị thu xếp y bát, tụ tập nơi giảng đường, chuẩn bị cùng nhau bàn về nhân duyên quá khứ. Lúc ấy Thế Tôn dùng Tịnh Thiên Nhãn siêu diệt thế gian, nghe tiếng tỳ khưu bàn luận với nhau, liền khởi thân dậy đi đến giảng đường, ngồi xuống giữa chúng, hỏi chư tỳ khưu: các ông tụ tập muốn nói pháp gì? Thời các tỳ khưu mới bạch Phật rằng: chúng con ăn xong xúc rửa đâu đó, tụ tập cùng nhau, ai cũng muốn nghe bàn về nhân duyên quá khứ. Bấy giờ Thế Tôn nói với chư tỳ khưu: các ông muốn nghe nhân duyên quá khứ thì hãy lắng nghe, suy xét cho kỹ mà nhớ lấy. Ta nay sẽ vì các ông mà nói. Chư tỳ khưu bạch: thưa dân Thế Tôn, chúng con rất muốn được nghe. Túc duyên tiên nhân thiện huệ, phổ quang Phật xuất thế. Phật nói cùng các tỳ khưu: vô số a tăng kỳ kiếp trong đời quá khứ, vào lúc ấy có một tiên nhân tên là Thiện Huệ, tịnh tu phạm hành, cầu nhất thiết chủng trí. Vì để thành tựu đại trí này, nên sẵn lòng ở trong sinh tử, đi khắp năm đường. Một thân tử hoài lại thọ thân khác, sinh tử vô lượng. Ví như lấy hết cỏ cây của thiên hạ, chặt ra làm thẻ để đếm các thân đó, cũng không đếm hết được. Thường thì trời đất này từ lúc bắt đầu cho đến khi chấm dứt gọi là một kiếp, mà ngày kia trải qua bao thành hoại của trời đất, không thể nói ghi ra hết được. Do vì thương cho quần sinh đam mê ái dục, trôi chìm biển khổ, nên khởi từ bi, muốn hành cứu bạc. Lại nghĩ như sau: nay các chúng sinh chìm trong sinh tử không tự thoát được, đều do tham dục sân khỏe ngu si, tham đắm vào sắc thanh hương vị xuất pháp. Ta nay nhất định diệt bệnh ấy cho họ, nên tuy sinh vào các cõi luân hồi mà không hề quên tâm nguyện ấy. Đối với các chúng sinh, quán thân đều bình đẳng, dùng bố thí nhiếp bần cùng, trì giới nhiếp phá giới, nhẫn nhục nhiếp sân khỏe, tinh tiến nhiếp giải đãi, thiền định nhiếp loạn ý, trí huệ nhiếp ngu si. Cứ thế ngày đêm tăng ích cho chúng sinh, vì khắp tất cả mà làm nơi quy y. Với các Như Lai thì cung kính cúng dường, mong cầu nghe pháp, rồi còn nói lại cho người khác. Thường đem 4 sự phụng cấp chúng tăng. Đối với Phật, Pháp, Tăng, tôn trọng, thủ hộ. Các thực hành ấy không thể kể đếm. Thuở ấy có vua tên Đăng Chiếu, thành tên đề Ban Bà Đễ. Nhân dân nước ấy thọ 8 vạn tuổi, an ổn, giàu có, thịnh vượng cùng cực, muốn gì cũng được, y như chư thiên. Thời quốc vương ấy chính pháp trị thế, không ép uổng dân, không có các khổ chém giết đánh đập, coi tất cả nhân dân như là con một. Thời vua Đăng Chiếu sinh được thái tử xinh đẹp khôn biện, đủ mọi oai đức, có 32 tướng, 80 vẻ đẹp. Vào ngày sơ sinh 4 phương đều sáng, mặt trăng mặt trời, châu ngọc lửa đèn, chẳng cần dùng đến. Vua thấy thái tử có điềm lành ấy, triệu chư thần lại cùng bàn bạc rằng: thái tử sơ sinh có điềm kỳ đặc như thế, thì phải chọn cho thái tử tên là gì đây? Chư thần đáp rằng: nên đặt thái tử tên là Phổ Quang. Lại triệu tướng sư để mà chiêm tướng. Tướng sư đáp rằng: nay thần thấy thái tử nếu ở tại gia sẽ làm chuyển luân dương, thống lãnh 4 thiên hạ. Còn nếu xuất gia, thời làm thiên nhân tôn, thành Tác Bà Nhã. Vua cùng phu nhân hậu cung thể nữ nghe tướng sư nói, càng thương càng quý thái tử vô cùng. Lại còn có trời, rồng và xoa, càng thác bà, Atula, Kalola, Khẩn Đa La, Ma Hầu La Già, nhân phi nhân cung kính cúng dường, tôn trọng tán thán. Bấy giờ thái tử ở tại hậu cung
vì phu nhân và thể nữ mà thuyết đủ mọi pháp. Thái tử đến năm 2.900.000 tuổi, xả dương vị chuyển luân, thưa cùng cha mẹ cầu được xuất gia, song không được phép. Xin đến 3 lần mà vẫn không cho. Thái tử từ bi, chỉ mong tế độ muôn loài, nên đành trái ý mẹ cha để mà thành nên việc lớn. Mới liền tìm đến núi rừng dưới cây, cạo bỏ râu tóc, đắp lên pháp phục, cần tu khổ hạnh tròn 6.000 năm, thành A Nậu Đa La, Tam Miệu Tam Bồ Đề. Vì các người trời và 8 bộ chúng mà chuyển pháp luân. Pháp luân di diệu tất cả thế gian, trời người ma phạm đều không chuyển nổi. Dùng 3 thừa pháp giáo hóa chúng sinh, số được lợi ích không kể đếm nổi. Lúc ấy phụ vương cùng với phu nhân, hậu cung, thể nữ nghe thái tử Phổ Quang thành A Nậu Đa La, Tam Miệu Tam Bồ Đề, tâm mừng vô cùng, náo nức vô lượng. Lúc ấy quần thần nhân dân trong nước, các bà la môn nghe thái tử thành đạo, ai cũng nghĩ rằng thái tử Phổ Quang xả dương vị chuyển luân, cạo bỏ râu tóc, đắp lên pháp phục, xuất gia tu đạo, đắc thành chính giác, thì nay bọn ta cũng nên xuất gia. Nghĩ như vậy rồi, đều tìm đến chỗ Đức Phật Phổ Quang. Bây giờ Phổ Quang Như Lai mới quán tâm họ, tùy nhân duyên họ mà thuyết pháp cho. Đại thần, bà la môn vân vân có 4.000 người thành A La Hán. Nhân dân trong nước cùng 4 phương khác đến nhập hội chúng có 8 vạn người cũng đắc vô trước pháp nhẫn. Lúc ấy Phổ Quang Như Lai cùng với 8.400.000 chư A La Hán về đến gần biên giới, vào khắp giáo hóa. Phụ vương nghe tin, tâm rất hoan hỷ, ra lệnh trong nước an bằng đường xá, nước thơm tưới đất, treo các lụa là, bảo tràng, cờ lòng, trải các hoa quý, trang sức như thế suốt 12 thâu xà na. Rồi lại nổi trống ban lệnh trong nước, ai mà có hoa không được bán riêng mà thâu hết lại cho vua. Lại sắc nhân dân không được cúng dường Đức Phật trước ta. Rồi sai đại thần trước trỗi kỹ nhạc, thắp hương rễ hoa để đi thỉnh Phổ Quang Như Lai. Thiện Huệ muốn cúng dường Phật Phổ Quang, nhân duyên gặp cô gái bán hoa. Bấy giờ Thiện Huệ tiên nhân đang ở trong núi, mộng thấy 5 việc kỳ đặc. Một là mộng nằm trên biển lớn, 2 là mộng gối đầu núi Tu Di, 3 là mộng tất cả chúng sinh trong biển nhập vào thân mình, 4 là mộng tay cầm mặt trời, 5 là mộng tay cầm mặt trăng. Mộng thấy thế rồi liền giật mình tỉnh giấc, tâm tự nghĩ rằng mộng này của ta không phải duyên thường, biết hỏi ai đây? Cần phải vào thành hỏi các người trí. Nghĩ thế xong, mặc áo da nai, tay cầm bình nước và một chiếc dù đi vào thành ấp. Trên đường đi qua chỗ các ngoại đạo ở, có 500 người làm thượng thủ. Thiện Huệ nghĩ rằng này ta thử đem giấc mộng ra hỏi, cũng là để xem họ tu thế nào. Mới cùng các người ấy giảng luận đạo nghĩa, phá các dị kiến của họ. Thời 500 người phải chịu nhận thua, xin làm đệ tử. Đối với Thiện Huệ hết lòng cung kính, mỗi vị lấy 1 đồng tiền bạc dâng lên cúng. Lại có 500 ngoại đạo khác thấy Thiện Huệ biện tài thông minh, cũng xin tùy hỷ. Lúc ấy các ngoại đạo bàn nói với nhau là nay Phổ Quang Như Lai xuất hiện nơi đời. Thiện Huệ tiên nhân nghe lời nói ấy, toàn thân sởn ốc, tâm vui không cùng, nôn nao vô lượng, liền cùng ngoại đạo chia tay ra đi. Ngoại đạo hỏi rằng thầy định đi đâu? Đáp rằng ta nay tìm đến nơi Phật Phổ Quang, định dân cúng dường. Ngoại đạo bạch rằng nếu thầy đã đi, chúng tôi cũng muốn theo cùng. Thiện Huệ đáp rằng ta này có duyên cần phải đi trước. Bấy giờ Thiện Huệ mang theo 500 đồng bạc theo đường mà đi. Chúng ngoại đạo kia lưu luyến buồn thương, từ biệt quay về. Thiện Huệ đi tới, thấy người của vua đắp bằng đường xá, nước thơm tưới đất, bày tràn cờ lòng, trang nghiêm mọi thứ, mới cất tiếng hỏi do nhân duyên gì mà làm như vậy. Người của vua đáp có Phật xuất hiện nơi đời, hiệu là Phổ Quang, nay đang chiếu dương thỉnh mời vào thành, cho nên phải mau mau trang nghiêm đường xá. Thiện Huệ lại hỏi người làm đường, ông biết chỗ nào có các hoa quý không? Đáp rằng đạo sĩ đang chiếu đại dương nổi trống ban lệnh, hoa quý trong nước đều không được bán, thâu hết về vua. Thiện Huệ nghe rồi tâm rất buồn phiền, ý vẫn không yên, cố tìm các chỗ có hoa. Bỗng gặp một cô gái hầu của Dương gia,
đem giấu 7 cành hoa sen xanh đi ngang qua, sợ lệnh vua ban nên giấu trong bình. Thiện Huệ chí thành cảm các hoa sen ló ra khỏi bình. Thiện Huệ xa thấy liền truy hô lên: "Đại tỷ xin ngừng, hoa kia có bán chăng?" Cô hầu nghe hỏi kinh ngạc vô cùng. Thầm tự nghĩ rằng ta giấu hoa rất kín, sao nam tử kia lại thấy được hoa mà đòi mua vậy? Cô quay lại ngó bình, quả thấy hoa ló ra, hết sức là lạ lùng. Cô đáp: "Hoa sen xanh này là để đem về cung dành dâng lên Phật, không thể ai có được." Thiện Huệ lại nói: "Xin lấy 500 tiền bạc đổi lấy 5 cành được chăng?" Cô hầu ý nghi, thầm tưởng rằng giá của hoa này không quá vài đồng, mà nay nam tử dám đem 500 tiền bạc cầu mua 5 cành, mới hỏi rằng: "Ông muốn lấy hoa để làm gì vậy?" Thiện Huệ đáp rằng: "Nay có Như Lai xuất hiện trong đời, đang chiếu đại dương thỉnh Phật về thành, nên tôi cần hoa để mà dâng cúng. Đại tỷ biết cho, chư Phật Như Lai rất khó mà gặp, như ưu đàm bát hoa lâu lắm mới hiện." Cô hầu lại hỏi: "Cúng dường Như Lai để cầu chuyện gì?" Thiện Huệ đáp rằng: "Do vì muốn thành nhất thiết chủng trí, độ thoát vô lượng chúng sinh đau khổ." Khi cô hầu nghe lời nói ấy, tâm thầm nghĩ rằng vị nam tử này dung nhan đoan chính, khoác áo da nai che đậy cơ thể, chí thành như thế, chẳng tiếc tiền mua, mới nói lời rằng: "Tôi nay sẽ đưa hoa này cho ngài, nguyện tôi đời đời thường làm vợ ngài." Thiện Huệ đáp rằng: "Tôi tu phạm hạnh cầu đạo vô vi, không thể hứa hẹn duyên sinh tử ấy." Cô hầu liền nói: "Nếu không chịu theo tâm nguyện của tôi thì hoa không có." Thiện Huệ lại nói: "Nếu cô quyết định không cho tôi hoa thì đành theo nguyện của cô, song tôi hay bố thí, không trái ý người. Nếu như có người đến xin với tôi đầu mắt tủy não, ngay cả vợ con, xin cô đừng ngăn làm hoại tâm thí của tôi." Cô hầu đáp rằng: lành thay, xin kính dân mệnh. Nay tôi thân gái yếu mềm, không thể mạo muội tiến gần, xin gửi ngài 2 đóa hoa để hiến cúng Phật. Cho tôi đời đời không chuyển nguyện này, đẹp xấu có nhau, ghi khắc trong tâm, xin Phật biết cho." Bấy giờ vua Đăng Chiếu cùng với các con và các quan thuộc Bà La Môn vân vân mang hương hoa tươi tốt, đủ loại cúng dường ra ngoài nghênh đón Phổ Quang Như Lai. Nhân dân toàn quốc cũng đều đi theo. Lúc ấy 500 đệ tử của Thiện Huệ cùng nói với nhau: "Hôm nay quốc vương cùng các thần dân tất cả đều đến gặp Phật Phổ Quang. Đại sư hôm nay cũng sẽ đến đó, chúng ta cũng nên đến đó lễ kính Đức Phật." Nói xong cùng nhau lên đường. Đi chưa được bao lâu đã trông thấy Thiện Huệ đằng xa. Thầy trò gặp nhau mừng rỡ vô cùng, rồi đi cùng nhau đến chỗ Đức Phật Phổ Quang. Đã thấy vua Đăng Chiếu đang ở trước Phật cúng dường lễ bái đầu tiên, rồi cứ tuần tự đến các đại thần, ai nấy lễ kính và rải hoa thơm, hoa đều rơi xuống đất. Đến khi Thiện Huệ và 500 đệ tử thấy mọi người ai cũng cúng dường xong rồi, mới ngắm kỹ sắc tướng tốt đẹp của Như Lai. Lại do muốn cứu bạc tất cả chúng sinh khổ và cũng để viên mãn nhất thiết chủng trí, nên liền trải 5 cành hoa. Hoa dừng lại hết trên không, hóa thành đài hoa. Sau lại trải tiếp 2 cành, cũng dừng lại trong không, kèm 2 bên Phật. Bấy giờ quốc vương cùng các quyến thuộc, tất cả thần dân, trời, rồng và xoa, Càn Thác Bà, Atula, Ca Lâu La, Khẩn Đa La, Ma Hầu La Già, nhân và phi nhân các loại, thấy chuyện kỳ lạ này đều ca ngợi là chưa từng có. Phổ Quang Phật thọ ký Thiện Huệ. Lúc ấy Phổ Quang Như Lai dùng trí vô ngại ca ngợi Thiện Huệ rằng: lành thay, thiện nam tử, ông do sự thực hành này mà qua khỏi vô lượng A Tăng kỳ kiếp, sẽ được thành Phật hiệu Thích Ca Mâu Ni. Như Lai ứng cúng, chính biến tri, minh hạnh túc, thiện thệ, thế gian giải, vô thượng sĩ, điều ngự trượng phu, thiên nhân sư, Phật Thế Tôn. Ngay giờ lúc Thiện Huệ được thọ ký, vô lượng trời, rồng và xoa, Càn Thác Bà, Atula, Ca Lâu La, Khẩn Na La, Ma Hầu La Già, nhân và phi nhân trải các diệu hoa tràn ngập trong không, cùng phát thệ rằng: khi ngài Thiện Huệ thành Phật đạo trong tương lai, chúng con nguyện đều làm quyến thuộc của ngài. Khi ấy Phổ Quang Như Lai mới thọ ký cho rằng các ông đều được sinh vào nước ấy.
Khi Như Lai thọ ký xong rồi, vẫn thấy Thiện Huệ còn búi tóc kiểu tiên nhân và mặc áo da nai. Như Lai muốn giúp xả bỏ đi cách ăn mặc ấy, nên liền hóa đất thành ra chỗ bùn lầy. Thiện Huệ thấy Phật phải đi qua chỗ ấy, mà đất thì lầy lội, tâm thầm nghĩ rằng làm sao ta để cho bàn chân với tướng bánh xe ngàn căm ấy dẫm vào đó mà đi qua được. Nên liền cởi áo da ra để trải lên đất, xong không phủ hết được chỗ lầy, nên lại xõa tóc ra để che cho tròn. Như Lai liền bước lên trên ấy mà đi qua. Nhân đó ký thọ rằng ông sau này thành Phật sẽ ở trong đời năm ác trượt độ các trời người, mà không thấy đó là khó, trọn đều như ta vậy. Khi Thiện Huệ nghe lời ấy rồi, hân hoan nôn nao, mừng không kềm nổi. Ngay lúc ấy liền hiểu rõ tất cả các pháp là không, đắc vô sinh nhẫn, thân giọt lên hư không, cách mặt đất 7 cây Đa La, nói kệ ca ngợi Phật. Nay gặp bậc dẫn đạo thế gian, khiến cho con mở khai mắt huệ. Vì con mà thuyết thanh tịnh pháp, khử trừ lìa xa mọi chấp trước. Nay gặp đấng tối tôn trời người, khiến cho con chứng được vô sinh. Nguyện tương lai đạt được kết quả, y như lưỡng túc tôn không khác. Thiện Huệ xuất gia. Khi Thiện Huệ nói lời tán thán ấy xong, từ trong không hạ xuống, bước đến trước Phật, 5 dốc một xuống đất, bạch Phật rằng: xin Đấng Thế Tôn vì thương xót con mà cho xuất gia. Bấy giờ Phổ Quang Như Lai đáp rằng: Thiện Lai Tỳ Khưu. Thiện Huệ râu tóc tự rụng, cà sa phát thân, liền thành sa môn. Lúc ấy có 2 người già nghèo khổ, mỗi người có 100 thân thuộc đi cùng. Thấy tướng đẹp của Phật, oai đức rờ rỡ, tự cảm thương thân nghèo cùng, không gì cúng dường. Tức thời Như Lai thương họ tâm thành, liền biến đất trước mặt sinh các cỏ dại, khiến 2 người nghèo thấy đất không sạch, phát tâm hoan hỷ, ra sức quét dọn. Phổ Quang Như Lai mới thọ ký rằng: các ngươi qua vô lượng A Tăng kỳ kiếp, khi Thích Ca Mâu Ni Phật xuất hiện trong đời, các ông sẽ là các đệ tử thanh văn đệ nhất. Khi Phổ Quang Như Lai thọ ký cho 2 người nghèo rồi, liền cùng 8.400.000 tỳ khưu, cùng vua Đăng Chiếu và Bà La Môn, các thần dân, vân vân, trước sau vây quanh, đi vào thành để ban bà để. Lúc ấy vua Đăng Chiếu cùng các quyến thuộc đem 4 sự cúng dường lên Phổ Quang Như Lai và 8.400.000 tỳ khưu. Trải qua 4 vạn năm, vua bèn xả ngôi vị giao lại cho con, rồi cùng với quyến thuộc mình và quyến thuộc của phu nhân, mỗi bên 8.400.000 người, đều theo Phật pháp xuất gia tu đạo, đắc Đà La Ni chư pháp tam muội. Thiện Huệ tỳ khưu cũng theo Phổ Quang Như Lai mà được vua cúng dường trọn 4 vạn năm. Đối với các pháp đắc tam muội thâm sâu, giáo hóa chúng sinh không kể đếm hết. Khi ấy Thiện Huệ tỳ khưu bạch Phổ Quang Như Lai rằng: Thế Tôn, con thuở xưa còn ở trong núi sâu, có nằm mộng thấy 5 việc kỳ đặc. Một là mộng thấy nằm trong biển lớn, 2 là mộng thấy gối đầu trên núi Tu Di, 3 là mộng thấy tất cả chúng sinh trong biển đều nạp vào trong thân mình, 4 là mộng thấy tay cầm mặt trời, 5 là mộng thấy tay cầm mặt trăng. Xin cùng Thế Tôn dạy nói ý nghĩa của giấc mộng ấy cho con. Thời Phổ Quang Như Lai đáp rằng: lành thay, nếu ông muốn biết rõ nghĩa của giấc mộng ấy, ta sẽ nói cho ông nghe. Mộng nằm trong biển lớn nghĩa là thân ông hiện giờ còn ở trong biển lớn sinh tử. Mộng gối đầu trên núi Tu Di là nghĩa ra khỏi sinh tử và đắc được niết bàn. Mộng thấy tất cả chúng sinh trong biển lớn nhập vào thân mình là sẽ ở trong biển lớn sinh tử mà làm chỗ quy y cho các chúng sinh. Mộng tay cầm mặt trời là trí huệ quang minh chiếu khắp pháp giới. Mộng tay cầm mặt trăng là dùng trí phương tiện nhập vào sinh tử, dùng pháp thanh lương hóa đạo chúng sinh, khiến lìa nhiệt não. Nhân duyên của mộng này cho thấy ý nghĩa trong tương lai ông sẽ thành Phật. Thiện Huệ nghe xong hoan hỷ nôn nao, không sao kềm nổi, lễ Phật lui ra. Rồi thì Phổ Quang Như Lai không lâu sau đó nhập vào niết bàn. Thiện Huệ tỳ khưu hộ trì chính pháp trọn 2 vạn năm, dùng pháp ba thừa giáo hóa chúng sinh, người được lợi ích không sao kể hết. Thiện Huệ chuyển sinh trong trời người. Đến khi Thiện Huệ tỳ khưu mệnh chung nơi đó, liền sinh lên trên làm tứ thiên dương,
dùng pháp ba thừa dạy các thiên chúng. Tuổi trời thọ tận, hạ sinh nhân gian, làm chuyển luân thánh dương, vua của 4 thiên hạ. 7 báo đầy đủ: một là báo kim luân, 2 là báo voi trắng, 3 là báo ngựa hồng thẳm, 4 là báo ngọc thần, 5 là báo ngọc nữ, 6 là báo thần chủ tàng, 7 là báo thần chủ binh. Lại có đủ ngàn con trọn đều dũng mãnh hàng phục mọi quán địch, và dùng chính pháp trị dân, không ai oán than. Thường dùng thập thiện dạy dỗ nhân dân. Từ đó họ tận sinh trời đao lợi, làm chúa trời đó. Thọ chung lại sinh xuống làm chuyển luân thánh dương. Khi thọ mệnh chung, cứ thế sinh lên cho đến phạm thiên thứ 7 làm thiên dương, rồi lại sinh xuống là thánh chủ. Mỗi phe như thế có đến 36 lần. Trong khoảng giữa ấy, hoặc làm thiên nhân, hoặc làm 6 thầy ngoại đạo, hoặc làm Bà La Môn, hoặc làm tiểu dương. Biến hiện như thế không thể kể đếm hết được. Sinh trời đau xuất, chuẩn bị giáng thai. Đến khi Thiện Huệ Bồ Tát công hành đã mãn, vị lên đến thập địa, trụ nhất sinh bổ xứ, gần thành nhất thiết chủng trí, sinh lên trời đau xuất, tên là Thánh Thiện Huệ, làm chúa của chư thiên, thuyết giảng về sự thực hành của nhất sinh bổ xứ, và hiện đủ loại thân khắp 10 phương quốc độ, vì các chúng sinh mà tùy theo thuyết pháp. Khi sắp đến kỳ hạn sinh xuống thành Phật, thời ngài quán 5 sự: một là quán chúng sinh thiện căn chín rồi hay chưa, 2 là quán thời đến rồi hay chưa đến, 3 là quán các quốc độ, xem quốc độ nào ở trung tâm, 4 là quán các chủng tộc, xem chủng tộc nào hưng thịnh tôn quý, 5 là quán nhân duyên quá khứ, ai là người chân chính nhất để làm cha mẹ mình. Quán 5 sự xong, ngài mới xét rằng: nay các chúng sinh này đều là những người đã được ta thành thục từ lúc sơ phát tâm đến nay, đều có thể thọ nhận được diệu pháp thanh tịnh. Trong tam thiên đại thiên thế giới này, thời nước Ca Tỳ La Bái Đâu tại Diêm Phù Đề là ở tại trung tâm nhất. Các chủng tộc thì họ Thích Ca là đệ nhất, vốn dòng dõi Cam Giá, là hậu duệ của Thánh Dương. Lại quán thấy phu thê Bạch Tịnh Dương nhân duyên quá khứ có thể làm cha mẹ mình. Lại quán thấy Pa Gia Vua Nhân tuổi thọ ngắn ngủi, có mang thái tử tròn đủ 10 tháng, thái tử sẽ sinh, và sinh xong 7 ngày thì mẹ mình mệnh chung. Quán như thế xong lại suy xét: ta này nếu hạ sinh ngay thì sẽ không thể làm lợi ích cho khắp hết các chư thiên được, nên ngài ở ngay thiên cung mà hiện ra 5 điềm, cốt cho chư thiên biết rõ Bồ Tát đã đến kỳ hạn sinh xuống thành Phật. Một là mắt Bồ Tát hiện nháy đồng, 2 là qua trên đầu héo, 3 là y bị bám bụi, 4 là dưới nách toát mồ hôi, 5 là không thích chỗ mình ngồi nữa. Khi chư thiên bỗng thấy Bồ Tát có các tướng lạ như thế, tâm đều hoảng hốt, toàn thân chân lông máu tuôn như mưa, nói cùng nhau rằng: Bồ Tát không lâu nữa sẽ bỏ chúng ta đi. Bây giờ Bồ Tát lại hiện ra 5 điềm lành. Một là phóng ánh sáng bao la phổ chiếu khắp tam thiên đại thiên thế giới, 2 là đại địa chấn động 18 cách, 3 là cung điện của các ma ẩn mất không thấy nữa, 4 là trăng trời tinh tú không còn chiếu sáng nữa, 5 là trời rồng 8 bộ thân đều chấn động không sao kềm lại được. Lúc ấy chư thiên đâu xuất đã thấy Bồ Tát có 5 tướng kia, lại thấy 5 sự hy hữu hiện ngoài, mới tụ tập hết lại đến chỗ Bồ Tát, đầu mặt lễ chân Bồ Tát, bạch rằng: tôn giả, chúng tôi hôm nay thấy các điềm ấy, toàn thân chấn động không sao an được, xin hãy vì chúng tôi mà giải thích các nhân duyên ấy. Bồ Tát liền trả lời chư thiên rằng: thiện nam tử, phải biết các hành đều vô thường, ta không lâu nữa sẽ bỏ thiên cung này mà sinh xuống Diêm Phù Đề. Khi chư thiên nghe nói thế rồi, thời khóc lóc thở than, tâm rất ảo não, toàn thân rớm máu như qua ba la xà. Hoặc có vị không thấy thích tòa ngồi của mình nữa, hoặc có vị bỏ hết mọi thứ trang nghiêm, hoặc có vị lăn lộn dưới đất chẳng biết gì nữa, hoặc có vị thấm thía thở than vô thường khổ đau. Lúc ấy có một thiên tử nói bài kệ rằng: Bồ Tát ở nơi đây khai pháp nhãn bọn ta, nay bỏ chúng ta đi như mù sa đạo sư, hoặc như đang qua sông bỗng bị mất thuyền cầu, và như hài nhi nhỏ
chết mất mẹ hiền từ. Chúng ta cũng như vậy, mất đi chỗ nương tựa, trôi dạt dòng sinh tử. Rốt không có duyên ra, chúng ta trong đêm dài bị tên si bắn trúng. Đã mất y đại dương, ai cứu chúng ta đây? Nằm liệt giường vô minh, mãi chìm biển ái dục. Giết tuyệt tôn giả quấn, chẳng thấy ngày xuất ra. Khi ấy Bồ Tát thấy các thiên tử khóc lóc ảo não, lại nghe bài kệ luyến mộ kia, mới dùng từ âm khuyên rằng: thiện nam tử, hễ là người phải sinh rồi thì không ai là không chết. Ân ái hợp hội ắt có biệt ly. Trên đến trời A Ca Nị Trá, dưới đến A Tỳ địa ngục. Trong khoảng giữa ấy, tất cả các chúng sinh không ai không bị lửa lớn vô thượng thiêu đốt. Thế nên các ông không nên cứ lưu luyến tôi như thế. Nay tôi với các ông đều chưa lìa khỏi lửa hừng sinh tử, cho đến tất cả nghèo giàu quý tiền đều không ai miễn thoát được. Theo đó Bồ Tát liền nói kệ rằng: các hành vô thường là pháp sinh diệt, sinh diệt diệt xong, tịch diệt là lạc. Rồi Bồ Tát nói với chư thiên tử rằng: bài kệ này chính là bài kệ mà chư Phật quá khứ đều cùng nói. Pháp thuộc các hành này, từ tính đến tướng đều là như vậy. Này các ông đừng có sầu não. Tôi ở trong sinh tử đã vô lượng kiếp rồi, nay chỉ còn lại một đời nữa. Không lâu nữa sẽ được lìa khỏi chư hành. Các ông phải biết, nay chính là lúc độ thoát chúng sinh. Tôi cần phải hạ sinh xuống Diêm Phù Đề, nước Ca Tỳ La Bái Đâu, dòng dõi Cam Giá, chủng tộc họ Thích, Dương gia Bạch Tình. Tôi sinh vào nơi ấy, lìa xa cha mẹ, xả bỏ vợ con cùng dương vị chuyển luân, xuất gia học đạo, cần tu khổ hạnh, hàng phục ma quán, thành nhất thiết dụng trí, chuyển bánh xe pháp mà tất cả thế gian, người trời, ma phạm đều không chuyển nổi. Cũng y theo pháp thức mà quá khứ chư Phật đã hành, lợi ích khắp hết tất cả chúng trời người, dựng đại pháp tràng, lật đổ ma tràng, cạn biển phiền não, tịnh đường bát chính, dùng các pháp ấn ấn tâm chúng sinh, mở đại pháp hội, thỉnh các người trời. Các ông lúc ấy cũng đều có trong hội ấy mà hưởng thụ pháp thực. Do nhân duyên ấy nên không nên sầu não. Nói rồi Bồ Tát dùng kệ tụng rằng: ở đây ta không lâu sẽ xuống Diêm Phù Đề, Ca Tỳ La Bái Đâu, sinh cung vua Bạch Tình, từ phụ mẫu thân thuộc, xả dương vị chuyển luân, xuất gia hành học đạo, thành nhất thiết dụng trí, kiến lập chính pháp tràng, làm cạn biển phiền não, đóng bích cửa ác thú, tịnh khai đường bát chính, quảng lợi khắp trời người, số lượng không thể đếm. Bởi do nhân duyên ấy không nên sinh sầu não. Khi ấy Bồ Tát chân lông toàn thân đều phóng quang minh, còn các thiên tử nghe Bồ Tát nói và thấy ngài thân phóng đại quang minh, thời quan hỷ nôn nao, lìa các ưu khổ, mỗi vị tâm niệm Bồ Tát không lâu sẽ thành chính giác. Lúc đó Bồ Tát thấy đã đến lúc giáng thai, bèn cưỡi voi trắng 6 ngà, lìa khỏi cung Đâu Xuất. Vô lượng chư thiên trội các âm nhạc, thắp các hương thơm, rải diệu qua trời, đi theo Bồ Tát đầy khắp hư không, phóng đại quang minh chiếu khắp 10 phương. Vào ngày mùng 8 tháng 4, lúc sao mai xuất hiện, ngài giáng thần vào thai mẹ. Lúc ấy Maya phu nhân đương lúc nửa tỉnh nửa mê, thấy Bồ Tát cưỡi voi trắng 6 ngà bay từ trong không xuống, từ sườn bên phải nhập vào mình. Ảnh hiện ra bên ngoài như ở trong lưu ly vậy. Phu nhân cơ thể an lạc khoan khoái như uống cam lộ, ngó lại thân mình sáng như nhật nguyệt chiếu, tâm rất hoan hỷ, hân hoan không cùng. Thấy cảnh ấy rồi thì chợt bừng tỉnh, sinh tâm hy hữu vô cùng, lập tức tìm đến vua Bạch Tình, bạch cùng vua rằng: tần thiếp vừa rồi nửa tỉnh nửa mê, dường như là mộng, thấy các điềm lành hết sức đặc biệt. Vua mới đáp rằng: vừa rồi trẫm cũng thấy có đại quang minh, nay lại thấy sắc diện của Khanh khác hẳn bình thường. Khanh hãy kể lại ta nghe, thấy các điềm lành gì? Phu nhân bèn kể lại hết mọi chuyện như trên, rồi nói kệ như sau: thấy gì cưỡi voi trắng, trắng sạch như nhật nguyệt, thích phạm các thiên chúng, đều theo cầm bảo tràng, thắp hương rải thiên hoa, cùng trỗi các âm nhạc, tràn ngập khắp hư không, dây quanh cùng đi xuống, đến nhập sườn phải thiếp, y như trong lưu ly. Nay kể lại đại dương, là điềm lành gì vậy?
Khi vua Bạch Tình nghe Ma Gia phu nhân kể các điềm lành nọ, thời vui mừng náo nức không sao kèm được, liền sai mời các bà la môn giỏi đón tướng vào, dùng diệu hương hoa đủ loại món ăn mà cúng dường. Cúng dường xong xuôi, vua cho xem sườn phải của phu nhân và kể lại các điềm lành, rồi nói với các bà la môn: xin hãy đoán xem có gì khác thường không. Các bà la môn liền chiêm đoán rồi tâu rằng: đại vương, phu nhân có mang thái tử này, các tướng tốt đẹp nói không sao hết, này chỉ nói lượt qua cho đại vương nghe thôi. Đại vương phải biết, người con trong thai của phu nhân hiện nay sẽ làm vinh hiển chủng tộc Thích Ca. Lúc giáng thai phóng đại quang minh, chư thiên thích phạm hầu hạ vây quanh, điềm ấy chính là điềm bậc chính giác. Nếu không xuất gia sẽ làm chuyển luân thánh vương, vua bốn thiên hạ, bảy báo tự đến, ngàn con đầy đủ. Vua nghe các bà la môn nói xong, thấy hạnh phúc vô cùng, náo nức vô lượng, bèn đem vàng bạc, tháp bảo, voi ngựa, xe cộ cùng các thôn ấp ra để cung cấp cho các bà la môn ấy. Phần Ma Gia phu nhân cũng đem các thể nữ và các trân bảo ra mà phụng thí cho. 2. Bồ Tát trụ thai. Từ khi Bồ Tát vào người trong thai cho đến sau đó, Ma Gia phu nhân mỗi ngày còn tu tập thực hành 6 ba la mật. Chư thiên tự động đến hiến thực. Phu nhân không còn thấy thích các vị của thế gian nữa. 3.000 đại thiên thế giới đều thường sáng rực. Các chỗ tối mò trong đó mà ánh sáng nhật nguyệt không chiếu đến được, nay đều sáng tỏ. Chúng sinh trong ấy, ai nhìn thấy nhau đều cùng nói rằng: ở đây bỗng đâu lại sinh ra chúng sinh kìa. Khi Bồ Tát giáng thai, 3.000 đại thiên thế giới chấn động 18 cách, gió mát và thơm khởi khắp bốn phương. Các kẻ bệnh tật đều lành lặn hẳn, tham dục sân si cũng đều ngưng diệt. Khi ấy, ở thiên cung Đâu Xuất có một thiên tử suy nghĩ như vậy: Bồ Tát đã sinh vào cung vua Bạch Tịnh rồi, ta cũng phải hạ sinh nhân gian thôi. Bồ Tát thành Phật, ta sẽ được là quyến thuộc Ngài trước hết mà cúng dường nghe pháp. Nghĩ thế rồi lập tức hạ sinh vào trong thành nơi dương cung, hoặc thuộc chủng tính Minh Nguyệt, hoặc Chiên Đà La, hoặc nhiều dương gia. Lại có thiên tử sinh vào hoàng gia nước Xá Vệ. Lại có thiên tử sinh vào hoàng gia nước Thâu La Quyết Xoa. Lại có thiên tử sinh vào hoàng gia nước Độc Tử. Lại có thiên tử sinh vào hoàng gia nước Bạc La. Lại có thiên tử sinh vào hoàng gia nước Lô La. Lại có thiên tử sinh vào hoàng gia nước Đức Xoa Thi La. Lại có thiên tử sinh vào hoàng gia nước Câu La Bà. Lại có thiên tử sinh vào nhà Bà La Môn. Lại có thiên tử sinh vào nhà trưởng giả, cư sĩ, tỳ xá, Thủ Đà La. Lại có 500 thiên tử sinh vào trong nhà dòng họ Thích. Các thiên tử như thế, con số có đến 99 ức hạ sinh nhân gian. Lại từ trời Tha Hóa Tự Tại cho đến Tứ Thiên Dương hạ sinh xuống không kể đếm hết được. Lại có thiên dương ở cõi sắc cùng các quyến thuộc cũng đều hạ sinh xuống làm các tiên nhân. Bồ Tát tại thai, đi đứng nằm ngồi không hề trở ngại, lại không làm cho mẹ bị các khổ sở. Bồ Tát sáng sớm ở trong thai mẹ, vì chư thiên cõi sắc mà nói mọi thứ pháp. Đến giữa ngọ lại vì chư thiên khỏi dục mà nói pháp nữa. Vào lúc mặt trời lặn lại vì chư quỷ thần mà nói pháp. Vào đêm ba thời cũng y như vậy, thành thục lợi ích vô lượng chúng sinh. Bồ Tát tại thai, phu nhân như thể nữ, có ai lại lễ bái cúng dường, hoặc ai lại chúc mừng rằng sẽ thành được chuyển luân thánh vương. Bồ Tát nghe rồi tâm không ưa thích. Còn như ai lại cầu chúc rằng sẽ thành được nhất thiết chủng ký, Bồ Tát nghe rồi tâm rất hoan hỷ. 3. Bồ Tát xuất thai, đản sinh. Bồ Tát ở trong thai mãn 10 tháng, thân thể các chi tiết cùng các tướng hảo đều đã trọn đủ, và cũng làm cho mẹ các căn đều tịch tịnh, thích ở các nơi vườn rừng, không thích ồn náo. Thời vua Bạch Tịnh tâm thầm tưởng, phu nhân có mang ngày tháng sắp tròn, mà không thấy có vẻ gì là sắp sinh hết. Khi đang nghĩ thế, thời vừa lúc phu nhân sai người bạch vua: thiếp này muốn ra dạo chốn vườn rừng ngắm cảnh. Vua nghe nói thế, lòng càng vui mừng, liền hạ lệnh bên ngoài quét dọn sạch sẽ vườn Lam Tỳ Ni, còn sai trồng trọt các diệu hoa quả, suối rạch ao hồ đều làm sạch trong. Hành lang bậc thềm đều dùng bảy báo để mà tô điểm: phỉ thúy, quyên ương, phượng hoàng, loan uyến, đủ các loại chim chóc và hót trong đó. Lại treo các cờ lọng bằng lụa, rải qua đốt hương
trỗi các âm nhạc, y như khu vườn Quan Hỷ của Đế Thích. Lại hạ lệnh trên quãng đường đến đó đều phải sạch sẽ, trang hoàng đủ loại. Lại hạ lệnh chuẩn bị 10 vạn cỗ xe bằng 7 báo, mỗi xe khắc chạm tuyệt đẹp. Lại hạ lệnh bên ngoài chuẩn bị 4 đội binh: tượng binh, kệ binh, sa binh và bộ binh. Lại tuyển chọn trong hậu cung các thể nữ nhan sắc đẹp đẽ, không lớn tuổi, không nhỏ tuổi, tâm tính nhu mì, thông minh lanh lẹ, có đến 8.400.000 cô, để mà hầu hạ Maya phu nhân. Lại chọn ra 8.400.000 đồng nữ xinh xắn, đeo diệu anh lạc, các đồ trang sức, bưng các hương hoa đến giường Lam Tỳ Ni ở trước. Vua lại sắc các quần thần bách quan, khi phu nhân đi thì đều phải tháp tùng theo hầu. Rồi phu nhân bước lên xe báo cùng các quan thuộc và các thể nữ trước sau tháp tùng, đồng đến giường Lam Tỳ Ni. Khi ấy lại có trời rồng 8 bộ cũng đều tùy tùng đầy khắp hư không. Khi phu nhân vào trong giường rồi, các căn đều tịch tỉnh. 10 tháng đã tròn mãn. Vào ngày mùng 8 tháng 4, lúc mặt trời vừa mọc, phu nhân thấy trong giường có một cây đại thụ tên Vô Ưu, hoa rộ thơm ngát, cành lá xum xê, đang thời cực thịnh. Mới đưa cánh tay phải lên định kéo xuống hái. Khi ấy Bồ Tát từ sườn bên phải từ từ bước ra. Ngay lúc ấy dưới cây cũng sinh ra 7 cành hoa sen bằng 7 báo, lớn như bánh xe. Bồ Tát liền rơi lên trên hoa sen, không người đỡ dắt, tự đi 7 bước, đưa cánh tay phải lên, hống tí sư tử: ta ở giữa mọi loài trời người này, là tối tôn tối thắng, vô lượng sinh tử đến đây là tận, đời này lợi ích tất cả người trời. Nói lời ấy xong, Tứ Thiên Dương liền lấy lụa trời đón lấy thân Thái tử, đặt lên trên giường báo. Thích Đề Hoàng Nhân tay cầm lọng báo, Đại Phạm Thiên Dương thì cầm phất trần trắng, đứng hầu hai bên phải trái. Nang Đà Long Dương, ô bà Nang Đà Long Dương từ trên hư không tuôn nước thanh tịnh, dòng ấm dòng mát rót trên thân Thái tử. Thân mạo hoàng kim với 32 tướng phóng đại quang minh chiếu khắp 3.000 đại thiên thế giới. Trời rồng 8 bộ cũng ở trên không trỗi âm nhạc trời, ca ngâm tán tụng, xông các hương thơm, rải các diệu hoa. Lại mưa xuống các y trời cùng với anh lạc lất phất tung bay, đếm không hết nổi. Khi Maya phu nhân sinh Thái tử rồi, thân an khoái lạc, không chút khó nhọc, hân hoan rạo rực, đứng yên dưới cây. Trước sau tự nhiên bỗng sinh 4 giếng, nước rất trong thơm, đủ 8 công đức. Khi ấy Maya phu nhân cùng các quyến thuộc cứ tùy tiện sử dụng tẩy rửa. Lại có các vua Dạ Xoa đều cùng bao quanh bảo vệ cho Thái tử và Maya phu nhân. Đường lúc ấy, người với phù đề lên cho đến trời A Ca Niệm Trá, tuy lìa khỏi hỷ lạc, song đều về đây hoan hỷ tán thán bậc nhất thiết chủng trí, nay hiện ra đời. Vô lượng chúng sinh đều được lợi ích. Xin Ngài mau thành đạo chính giác, chuyển bánh xe pháp, quảng độ chúng sinh. Chỉ có Ma Dương riêng ôm sầu não, ngồi đứng không yên. 34 điềm lành. Vào ngay lúc ấy có đến 34 điềm lành cảm ứng như sau: 1 là 10 phương thế giới trọn đều sáng rực. 2 là 3.000 đại thiên thế giới chấn động 18 cách, gò đóng bằng phẳng. 3 là tất cả cây khô đều tươi tốt lại, trong nước bỗng sinh các loài cây quý lạ. 4 là vườn tược sinh các quả ngon ngọt rất lạ. 5 là đất bằng sinh hoa sen báo lớn như bánh xe. 6 là các kho tàng trong đất đều tự lộ ra. 7 là các kho châu báu phóng đại quang minh. 8 là các y phục di diệu của chư thiên tự nhiên hạ xuống. 9 là trăm sông vạn ngòi tĩnh lặng lắng trong. 10 là gió lặng mây tan trong không minh tịnh. 11 là hương thơm ngào ngạt từ khắp bốn phương bay lại. 12 là mọi bệnh tật trong nước đều sạch hết. 13 là cung xá trong nước không đâu không sáng rực, đèn đuốc không cần đến nữa. 14 là nhật nguyệt tinh tú dừng lặng không chuyển nữa. 15 là sao tỳ xá khư hiện xuống dân gian đời Thái tử sinh. 16 là các Phạm Thiên Dương cầm lọng báo trắng giăng che trên cung. 17 là khắp 8 phương các thầy thiên nhân đem báo lại hiến dân. 18 là đồ ăn cõi trời trăm vị tự nhiên hiện ra trước mắt. 19 là vô số bình báo đựng đầy cam lộ. 20
là các xe cõi trời chở báu vật đến. 21 là vô số voi con trắng đầu đội hoa sen đứng sắp hàng ở trước điện. 22 là các ngựa trời màu đỏ thẫm chở báu tự nhiên hiện đến. 23 là 500 sư tử chúa trắng từ tuyết sơn xuất hiện, không còn chút hung hăng, tâm trạng hoan hỷ, nằm đầy trước cửa thành. 24 là các thiên nữ kỹ nhạc ở trên không tấu lên các âm nhạc tuyệt diệu. 25 là các ngọc nữ cõi trời cầm các phất trần long công hiện trên tường cung điện. 26 là các ngọc nữ cõi trời, mỗi cô cầm bình vàng đựng đầy nước thơm bay ra lơ lửng trong không. 27 là chư thiên ca tụng tán thán đức hạnh của thái tử. 28 là địa ngục ngừng nghỉ, đau đớn hành hạ không hoạt động nữa. 29 là độc trùng ẩn tránh thuần phục, ác điểu sinh tâm lành. 30 là các hạng ác luật nghi nhất thời từ bi. 31 là các phụ nữ có mang trong nước sinh ra đều là con trai. 32 là tất cả thần cây quá hiện hình người đến lễ hậu. 33 là vua các nước khác mỗi vị đều mang báo quý đồng đến thần phục. 34 là tất cả người trời đều không nói lời phi thời. Khi các thể nữ thấy các điềm lành ấy thì hân hoan vô cùng, nói với nhau rằng: này Thái tử sinh mà có các sự việc cát tường như thế, xin cho ngài được trường thọ, không có các bệnh khổ, và đừng để cho chúng tôi phải chịu các sầu đau khổ não. Nói xong, lấy gấm thật mình của cõi trời bao thái tử lại, đem đến cho phu nhân. Thời Tứ Thiên Vương ở trên không cung kính theo hầu. Thích Đề Hoàng Nhân đem lòng lại che. Lại có 28 đại quỷ thần vương chia ra ở 4 góc giường thủ vệ phòng hộ, đón thái tử về thành. Bấy giờ có một cô hầu thông minh lanh lẹ từ giường Lam Tỳ Ni trở về đến cung, đến trước vua Bạch Tình, bạch cùng vua rằng: đại dương quay đức càng thêm to lớn, mà gia phu nhân đã sinh thái tử dung mạo đẹp đẽ, có 32 tướng, 80 vẻ đẹp, theo trên hoa sen tự đi 7 bước, đưa cánh tay phải lên hóng tiếng sư tử. Ta ở giữa mọi loài trời người này là tối tôn tối thắng, vô lượng sinh tử đến đây là tận. Đời này lợi ích tất cả trời người, có đủ các thứ điềm đặc biệt như thế, nói không hết được. Khi vua Bạch Tịnh nghe cô hầu kia nói như thế xong, hoan hỷ đau đứt không thể kìm được, cởi ngay sâu anh lạc mà ban thưởng cho. Sau đó vua Bạch Tịnh lập tức chuẩn bị 4 binh quyến thuộc vây quanh, cùng với một ức chủng tộc thích ca trước sau tháp tùng, vào đến giường Lam Tỳ Ni. Thấy trong giường trời rồng 8 bộ đều có mặt đủ. Đến nơi phu nhân thấy tân thái tử tướng hảo lạ thường, hân hoan náo nức, y như sông biển sóng xô ào ạt. Lại sợ con mình đoản thọ, lòng bỗng âu lo, ví như núi Chúa Tu Di khó mà chuyển động, chỉ khi đại địa chuyển động thì núi mới động. Vua Bạch Tịnh bản tính điềm tĩnh, thường ít vui lo, này thấy thái tử vừa mừng vừa lo cũng y như vậy. Mà gia phu nhân tính tình ôn hòa, đã sinh thái tử, thấy các điềm lạ càng thêm lắng dịu. Khi ấy vua Bạch Tịnh chắp tay lễ các thiên thần, bước đến ẵm thái tử đặt lên xe voi 7 báo, rồi cùng với các quần thần, hậu cung thể nữ, chư thiên trong không trỗi các âm nhạc, đi theo vào đến thành. Khi ấy vua Bạch Tịnh cùng các thích tử chưa biết tam bảo, nên đem thái tử vào đến đền thờ chư thiên. Thái tử vào đến, hình tượng Phạm Thiên đều từ tòa đứng dậy lễ với chân thái tử, và nói với vua rằng: đại dương phải biết, nay thái tử này là tôn quý nhất trong hàng trời người, hư không thiên thần đều phải lễ kính. Đại dương không lẽ không thấy như vậy sao, mà còn đem đến đây lễ ta? Khi vua Bạch Tịnh cùng các thích tử, quần thần trong ngài nghe thấy thế rồi, đều ca ngợi là chưa từng có, mới đem thái tử ra khỏi đền thờ trời trở về hậu cung. Ngay vào lúc ấy, các dòng họ Thích cũng đồng một ngày sinh 500 bé trai. Trong doanh trại vua, voi sinh voi con trắng, ngựa sinh ngựa câu trắng, bò dê cũng sinh con ngũ sắc. Các thú như vậy có đến 500 loại. Các cô hầu trong hoàng gia cũng sinh 500 bọc đồng. Khi ấy trong cung 500 kho tàng tự nhiên phát hiện. Mỗi một kho tàng có 7 kho báu bao quanh. Lại có các thương nhân từ các nước lớn, từ biển tìm báu trở về nước Ca Tỳ La Bái Đâu. Các thương nhân này mỗi vị mang các kỳ bảo lại hiến dâng cho vua. Vua Bạch Tịnh mới hỏi các thương nhân: các người vào biển tìm các châu báu đều được cát lợi, không gì nguy hiểm chăng?
và các đồng bạn không ai thất lạc chứ? Các thương nhân đáp: Đại dương, mọi người đi qua rất là an ổn. Đặt tên và đoán tướng. Vua nghe nói thế rất là hài lòng, lập tức cho mời các bà la môn. Các bà la môn tới rồi mới bày các thức cúng dường, hoặc cho ngựa xe cùng với 7 báo, ruộng nhà tôi tớ. Cúng dường xong xuôi, bế Thái tử ra và nói với các bà la môn rằng: Hãy vì Thái tử mà đặt tên cho. Các bà la môn bàn bạc với nhau rồi tâu cùng vua. Thái tử khi sinh, tất cả kho báu đều cùng xuất hiện. Mọi điềm hiện ra không gì không cát tường. Do ý nghĩa ấy mà xin đặt tên Thái tử là Tác Bà Tất Đạt. Lời nói vừa xong, trên không thiên thần liền nổi trống trời, sông hương trải qua, sướng lời lành thai. Chư thiên cùng nhân dân tức thì cùng nói lên: Tác Bà Tất Đạt. Khi ấy, 8 vị vua khác cũng vào ngày ấy, giống vua Bạch Tình đều sinh thái tử. Các quốc vương ấy ai cũng vui mừng. Ta nay sinh con có các điềm lạ như vậy, mà không hề hay rằng các điềm lành ấy là do Tác Bà Tất Đạt mà có vậy. Và mỗi vua cũng đều họp các bà la môn lại để đặt tên tốt cho con mình. Thái tử của thành Dương Xá tên là Tần Tỳ Sa La. Thái tử nước Xá Vệ tên là Ba Tư Nặc. Thái tử nước Thâu La Câu Trá tên là Câu Yết Bà. Thái tử nước Độc Tử tên là Ưu Bà Diên. Thái tử nước Bạc La tên là Quốc Đà La Diên. Thái tử nước Lô La tên là Tật Quan. Thái tử nước Đức Xoa Thi La tên là Phất Ca La Bà La. Thái tử nước Câu La Bà tên là Câu La Bà. Bây giờ vua Bạch Tình hạ lệnh tất cả các quần thần khiến tìm các bậc thông minh, đa văn trí huệ, giỏi về đoán tướng mà mọi người đời ai cũng biết đến. Quần thần nghe rồi tứ phương tìm kiếm. Cùng lúc vua cho dựng lên một điện lớn ở vườn sau, cửa ngõ lan can 7 báo trang điểm. Thời các quần thần gặp ngay 500 bà la môn thông minh giỏi tướng, thấy các điềm lạ nên tìm đến vua. Gặp ngay lúc vua cho dời vào, vội vã đến liền. Các thần bạch vua: Các bà la môn biết về tướng số đều đã đến rồi. Vua nghe vui mừng, sắc lệnh ra mời vào ngồi trong điện, rồi bày các thức cúng dường. Các bà la môn bạch với vua rằng: Chúng tôi nghe đại vương vừa mới sinh thái tử, có các tướng tốt và các điềm lạ thường, xin cho chúng tôi được xem thái tử. Thời vua ra lệnh bồng thái tử ra. Các bà la môn thấy thái tử tướng tốt oai nghiêm, đều khen là chưa từng có. Vua mới hỏi rằng: Này xin đoán tướng thái tử, các tướng ra sao? Các bà la môn nói: Chúng sinh ai cũng muốn con mình tốt đẹp. Này thái tử mà đại vương sinh đây vô cùng trân quý, không gì phải âu lo. Rồi lại nói tiếp: Thái tử đại vương sinh đây tuy nói là con của vua, song chính lại là con mắt của thế gian người trời. Vua lại hỏi: Sao biết được như vậy? Bà la môn đáp: Chúng tôi thấy thái tử sắc thân sáng rực, y như vàng ròng, lại có các tướng tốt hết sức tỏ rõ. Nếu xuất gia sẽ thành nhất thiết chủng trí, nếu tại gia sẽ là chuyển luân thánh dương, thống lãnh 4 thiên hạ. Ví như với sông rạch, biển sẽ là đệ nhất. Trong tất cả các núi, tu vi là hơn hết. Còn với các ánh sáng, mặt trời là vô thượng. Tất cả mọi mát mẻ không gì hơn trăng sáng. Thì người trời thế gian, thái tử đây tối thượng. Vua nghe lời ấy tâm mừng vô cùng, tan hết mọi âu lo. Các bà la môn lại bạch vua rằng: Có một phàm tiên tên A Tư Đà, có đủ ngũ thông, ở tại Hương Sơn. Ngài ấy có thể giải đáp hết mọi thắc mắc của vua. Các bà la môn nói thế xong từ biệt vua mà đi. A Tư Đà đoán 32 tướng. Khi ấy vua Bạch Tịnh thầm tưởng: Tiên nhân A Tư Đà ở tại Hương Sơn, đường đi hiểm nghèo không ai đến được, làm cách nào mời ngài đến đây được? Khi vua vừa nghĩ vậy thì tiên nhân A Tư Đà ở xa đã biết ý vua, lại trước đó đã thấy các điềm lạ, cảm nhận được là Bồ Tát vì để phá tan sinh tử mà hiện thọ sinh, nên dùng lực thần thông bay lên trên không, đến ngay cửa vương cung. Tức thời người giữ cửa vào bạch vua rằng: A Tư Đà tiên nhân bay theo trong không mà đến, hiện đang ở ngoài cửa. Vua nghe mừng rỡ, liền hạ lệnh mời vào. Vua đến ngay nơi cửa, tự mình nghênh tiếp. Khi gặp tiên nhân, cung kính lễ bái mà hỏi rằng: Tôn giả đến rồi mà ở ngay nơi cửa không vào,
là vì quân giữ cửa không cho vào hay sao? Tiên nhân đáp rằng: Không ai cấm cản, song đã đến để gặp nhau thì đúng lễ phải bạch vua trước. Rồi theo vua vào đến hậu cung. Vua cung kính mời ngồi, hỏi thăm rằng: Tôn giả tứ đại thường an hòa chăng? Tiên nhân đáp: Nhờ ơn đại dương nên được an lạc. Thời vua Bạch Tịnh bạch tiên nhân rằng: Tôn giả hôm nay giáng hạ tới đây là vì chủng tộc chúng tôi sẽ đại hưng thịnh. Từ nay trở đi ngày thêm cát tường, hay chỉ vì đi ngang qua mà ghé lại đây? Tiên nhân đáp rằng: Tôi tại Hương Sơn thấy ánh sáng lớn và các điềm kỳ đặc, lại y theo tâm niệm của đại dương. Do các nhân duyên ấy bà mới đến đây. Tôi dùng thần lực bay trên không mà đến. Nghe chư thiên ở trên nói, thái tử con vua chắc chắn sẽ thành nhất thiết chủng trí, độ thoát người trời. Lại thái tử con vua từ sườn phải sinh, hạ xuống qua sen 7 báo, rồi bước 7 bước, cất cánh tay phải lên hống tiếng sư tử. Ta ở trong trời người là tối tôn tối thắng, vô lượng sinh tử đến đây là giết. Đời này lợi ích tất cả trời người. Lại nữa, chư thiên bao quanh cung kính. Tôi nghe các việc kỳ đặc như thế, tuyệt thay, đại dương hãy vui mừng lên. Nay tôi có thể thấy thái tử được chăng? Vua liền dẫn tiên nhân đến chỗ thái tử. Vua cùng phu nhân bồng thái tử ra đình lễ tiên nhân. Thời tiên nhân vội ngăn vua lại nói: Đây là bậc tối tôn trong 3 cõi trời người, để nào lại bắt lễ tôi vậy? Thời tiên nhân đứng dậy chắp tay lễ dưới chân thái tử. Vua cùng phu nhân bạch tiên nhân rằng: Xin được tôn giả coi tướng cho thái tử. Tiên nhân đáp: Vâng. Rồi liền coi tướng. Coi xong mọi tướng, tiên nhân sầu thảm rơi lệ, không cầm lại được. Vua cùng phu nhân thấy tiên nhân sầu thảm rơi lệ, thời toàn thân run bắn hãi sợ, hốt hoảng không cùng, như cơn sóng lớn chấn động thuyền nhỏ. Hỏi tiên nhân rằng: Con trẫm sơ sinh đủ các điềm lành, có gì bất tường mà lại khóc thương như vậy? Bấy giờ tiên nhân mới nghẹn ngào đáp rằng: Đại dương, thái tử đủ hết các tướng tốt, không có gì bất thường đâu. Vua lại hỏi tiếp: Xin hãy đoán tướng thái tử cho trẫm được biết, có trường thọ hay không? Có đắc ngai gì chuyển luân dương, làm vua 4 thiên hạ hay không? Trẫm tuổi đã xế bóng, muốn đem đất nước giao hết cho con, rồi sẽ ẩn rừng núi mà xuất gia học đạo. Chí nguyện ấy có thành hay không là điều do nơi đây. Tôn giả hãy đoán xem chắc chắn là thế nào. Thời tiên nhân mới đáp: Đại dương, thái tử có đủ 32 tướng. Một là lòng bàn chân bằng phẳng như đáy hộp. Hai là lòng bàn chân có hình bánh xe, với trục bánh xe có đủ ngàn căm. Ba là ngón tay ngón chân dài hơn người thường. Bốn là bàn tay bàn chân mềm mại hơn hẳn các phần khác trên thân. Năm là gót chân rộng và tròn đầy. Sáu là các ngón chân có lưới mềm kết hợp lại hơn hẳn mọi người. Bảy là mu bàn chân cao bằng đẹp tương xứng với gót chân. Tám là bắp đùi y nê viên thon dài đẹp như nai chúa y nê viên. Chín là khi đứng thẳng, hai tay chạm đến đầu gối. 10 là tướng âm tàn như ngựa chúa hay voi chúa. 11 là thân rộng lớn như thân cây ni câu loại. 12 là mỗi lỗ chân lông sinh một thân lông, sắc xanh mềm mại và cuốn về phía phải. 13 là lông gợn hướng lên, sắc xanh mềm mại và cuốn về phía phải. 14 là tướng màu vàng kim, loại màu với diệu hơn hẳn vàng cõi diêm phù đà. 15 là thân quang tỏa ra đến một trường. 16 là da mỏng, mịn và trơn, không bám bụi trần, không dính ruồi muỗi. 17 là 7 chỗ đầy tròn, 2 lòng bàn chân, 2 lòng bàn tay, 2 vai và sau gáy đều là tướng đầy đặn rõ ràng. 18 là dưới 2 nách tròn đầy như ngọc mani. 19 là thân như sư tử. 20 là thân rộng ngay ngắn. 21 là vai tròn đẹp. 22 là miệng có 40 răng. 23 là răng trắng đều khít, chân răng ăn sâu xuống. 24 là 4 răng trắng nhất và lớn. 25 là hàm vuông dứt như hàm sư tử. 26 là khi nếm vị đều được thượng vị, vì 2 chỗ trong cuốn họng tiết ra tân dịch. 27 là lưỡi rồng mềm mỏng, có thể che khắp mặt trọn đến chân tóc và tai. 28 là tiếng phàm âm trầm và vang xa,
giống như tiếng chim ca lăng tần dạ. 29 là mắt màu như kim tinh. 30 là lông mi như lông mi của ngưu dương. 31 là tướng bạch hào giữa hai lông mày, mềm trắng như bông đâu la miên. 32 là trên đỉnh đầu có nhục kế. Thân có đủ hết các tướng quý như thế, thời nếu ở tại gia, vào năm 29 tuổi sẽ làm chuyển luân thánh dương. Còn nếu xuất gia sẽ thành nhất thiết chủng ký, quản độ tất cả người trời. Song thái tử con vua đây chắc chắn sẽ học đạo và đắc thành A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Không lâu sẽ chuyển pháp luân thanh tịnh, lợi ích người trời, khai mở ra con mắt cho thế gian. Tôi này đã thọ quá rồi, đã 120 tuổi, không lâu sẽ mệnh chung, xin vô tưởng thiên, không thấy được Phật hiện ra đời, không được nghe kinh pháp, nên mới tự cảm thương như vậy. Vua lại hỏi tiên nhân: tôn giả, vừa rồi coi tướng, ngài nói có hai đường, một là sẽ làm vua, hai là sẽ thành chính giác. Nay cớ gì lại nói quyết định sẽ thành nhất thiết chủng trí? Tiên nhân nói: tướng pháp theo như tôi biết, thời nếu có đủ 32 tướng mà không nằm đúng chỗ hoặc không rõ ràng, thì người ấy sẽ làm chuyển luân thánh dương. Còn nếu 32 tướng mà đều đúng chỗ và lại hoàn toàn hiển rõ, thì người ấy ắt thành nhất thiết chủng trí. Nay tôi thấy các tướng của thái tử con đại dương đây đều ở đúng chỗ, lại hết sức rõ ràng, thế nên mới biết chắc là sẽ thành chính giác. Tiên nhân nói xong lời ấy cho vua nghe, rồi liền từ biệt ra đi. Vua phòng liệu ngăn ngừa xuất gia Ma Gia phu nhân mệnh chung. Khi vua Bạch Tịnh nghe lời nói quyết đoán của tiên nhân rồi, lòng rất sầu não, lo sợ con mình xuất gia, nên mới tuyển lựa 500 cô hầu hiền hậu giỏi giang để làm dưỡng mẫu nuôi dưỡng thái tử. Trong đó cô thì cho bú, cô thì ẵm bế, cô thì tắm rửa, cô thì giặt giũ, cung cấp cho thái tử như thế đủ hết, không thiếu thứ gì. Lại còn xây cho thái tử cung điện theo 3 thời ấm, mát, lạnh, nóng, mỗi điện một nơi, điện nào cũng trang điểm bằng 7 báo, y thường phục sức đều theo mỗi thời. Vua sợ thái tử xuất gia học đạo, nên làm cửa thành khi mở và đóng âm thanh vang xa đến 40 dặm. Lại tuyển chọn 500 kỹ nữ dung nhan đẹp đẽ, không mập không gầy, không cao không thấp, không trắng không đen, tài năng tuyệt vời, cô nào cũng đa tài, rồi dùng các châu báu trang điểm trên thân. Cứ mỗi phen là 100 cô chia nhau ngày đêm kề cận. Trước cửa các điện bày các cây trái ngon ngọt, chanh lá xum xuê, hoa trái tốt tươi. Lại có các ao tắm sạch sẽ trong lắng. Bên ao các cỏ thơm, các hoa sen đủ màu, phô khoe sắc thắm, kể không hết được. Chim chóc lạ kỳ có đến 100.000 loài, rực rỡ đẹp mắt vô cùng, cốt làm thái tử vui thích. Thái tử sinh ra vừa tròn 7 ngày thì mẫu thân mệnh chung. Do có ban thái tử công đức rất lớn, nên sinh lên trời đau lợi, tự nhiên được hưởng thụ. Thái tử trước đã biết phúc đức mình rất to lớn, không có người nữ nào có thể nhận lễ của mình. Thế nên nhân lúc mẹ sắp mệnh chung mới chịu thác sinh. Khi ấy di mẫu của thái tử là Mahabasa Ba Đề nhũ dưỡng thái tử như mẹ ruột không khác. Vua Bạch Tịnh lại hạ lệnh làm thiên quan bằng 7 báo và ánh lạc mà ban cho thái tử. Thái tử lớn khôn trong cung, thái tử học chữ. Thái tử dần dần lớn khôn, vua ban cho đủ các loại xe, voi, ngựa, bò, dê, mọi thứ đồ chơi của trẻ nhỏ, không gì không ban cấp. Trong thời gian ấy, khắp nước nhân dân ai cũng thực hành nhân ái bố ân, ngũ cốc không nhiêu, mưa gió thuận hòa, lại không giặc giả trộm cắp, an ổn khoái lạc. Tất cả đều do lực phúc đức của thái tử mà ra. Vua lại cung cấp 500 bọc đồng, trong số có Sa Nặc, con của các cô hầu, để hầu hạ thái tử. Đến năm 7 tuổi, phụ vương suy nghĩ thái tử đã lớn, phải cho học chữ, rồi chọn trong nước vị Bà La Môn thông minh, giỏi về các thư loại, mời về dạy thái tử. Khi ấy có Bà La Môn tên Bạc Đà La Ni cùng 500 Bà La Môn làm quyến thuộc, đáp lời mời của vua đến. Vua bạch với Bà La Môn rằng muốn cầu tôn giả làm thầy của thái tử, không biết có được chăng? Bà La Môn đáp: tôi biết được gì, xin truyền hết lại cho thái tử. Vua bèn dựng lên nhà học cho thái tử, trang sức bằng 7 báo, bàn ghế học cụ làm hết sức đẹp, rồi chọn ngày tốt lành đem thái tử đến giao cho Bà La Môn để dạy thái tử học.
Khi Bà La Môn đem sách dạy đọc 49 mẫu tự ra dạy Thái tử coi qua sách ấy rồi hỏi vị thầy rằng: loại chữ kiểu này trong cõi Diêm Phù Đề có tất cả bao nhiêu loại? Thầy giáo im lặng không trả lời được. Thái tử lại hỏi tiếp: như một chữ A này thì có bao nhiêu nghĩa? Thầy lại lặng im chẳng biết đáp ra sao. Trong lòng thẹn thùng nên đứng dậy khỏi chỗ, lê dưới chân Thái tử tán thán rằng: khi Thái tử mới ra đời bước đi 7 bước, tự nói rằng trong cõi trời người này là tối tôn tối thắng. Lời nói này quả không sai. Xin Thái tử nói cho biết trong Diêm Phù Đề này có bao nhiêu loại chữ như vậy? Thái tử đáp rằng trong Diêm Phù Đề hoặc có loại chữ phạm, có chữ hư lâu, có chữ liên quan, có đến 64 loại như thế. Riêng chữ A này vốn là âm thanh phạm. Nghĩa của chữ ấy là không thể hoại, cũng có nghĩa là vô thượng chính chân đạo. Các nghĩa như thế vốn vô lượng vô biên. Khi ấy, thầy Bà La Môn hết sức hổ thẹn, đến gặp vua bạch rằng: đại dương, Thái tử là bậc thầy bậc nhất trong người trời, thì sao lại khiến tôi đi dạy người được? Khi vua nghe Bà La Môn nói thế, càng sinh vui mừng, ngợi khen là chưa từng có, rồi hậu hỷ cúng dường cho thầy Bà La Môn mọi thứ cần dùng. Phàm tất cả mọi nghệ thuật, sách vở, nghị luận, toán số, bắn cung, cưỡi ngựa, Thái tử trọn đều tự nhiên mà biết rõ hết.